Xin chào 500 anh em, chào mừng anh em đã quay trở lại với Anime Wiki. Trong thế giới Slam, các ma vương được xem là một trong những thế lực đáng sợ và nắm trong tay quyền hành có thể khuynh đảo giang hồ. Để sống trong hòa bình và giữ gìn trật tự của thế giới, các ma vương đã tụ họp với nhau thành một hội đồng nhất định. Trải qua nhiều giai đoạn, hội đồng ma vương quyết định thành lập với cái tên là Bát Tinh Ma Vương Octagram. Hôm nay anh em hãy cùng Anime Wiki tìm hiểu về top 8 ma vương của Octagram nhé. Lưu ý toàn bộ thông tin các nhân vật được lấy theo bản web novel của bộ chuyển sinh thành Slam. Vị trí số 8 là nữ hoàng tiên của mê cung Ramiris dạng trẻ con. Là nữ hoàng của tộc tinh linh và cũng là một trong 3 tạo vật đầu tiên của thế giới, Ramiris ở dạng trưởng thành được đánh giá rất cao về sức mạnh, đủ sức để ngăn cản cơn cuồng nộ của Milim. Trong hình hài trẻ con, cô cũng là người phán xử và giữ cân bằng cho thế giới. Theo quy luật của thế giới, cứ mỗi 1000 năm Ramiris sẽ mất hết sức mạnh và trở về trạng thái sơ sinh. Từ đó cô lại phải tích cực thăm ngàn để trở lại dạng trưởng thành. Cứ thế vòng lặp ấy đã diễn ra không biết bao nhiêu lần rồi. Tuy nhiên dù mất hết sức mạnh nhưng mỗi lần tái sinh, Ramiris vẫn giữ lại ký ức và khiến lượng kiến thức của cô trở nên vô cùng quý giá. Tuy mạnh mẽ và lâu đời là thế, nhưng người ta vẫn thường đánh giá Ramiris ra chiến trường diễn hài là chính. Vì gần như xuyên suốt series, Ramiris vẫn chưa thể dậy thì thành công mà chỉ ở dạng một tiểu tiên, nên sức mạnh của cô còn tương đối kém. Dù sở hữu một kỹ năng vô cùng mạnh mẽ và độc nhất, đó là sáng tạo mê cung, nhưng vì tiểu tiên Ramiris có lượng ma lực khá ít, nên sáng tạo mê cung cũng không thể phát huy tối đa sức mạnh. Nếu anh em đang tự hỏi phế vậy thì sao không về quê nuôi cá chân rau đi, ở lại diễn hài chi cho mắc mệt, thì việc cô nàng này vẫn ngồi chễm chệ trên ghế ma vương từ trước đến nay là nhờ sự bảo kê của Guy Crimson, cũng là một trong những nhân vật mạnh nhất thế giới. Bất cứ ai đụng đến Ramiris thì sẽ phải bước qua xác của Guy. Tuy nhiên dù có người bảo kê khá là chất chơi, nhưng xét về sức mạnh của tiểu tiên Ramiris, tôi nghĩ cô nàng xứng đáng ở vị trí cuối cùng trong danh sách 8 ma vương Octagram. Vị trí số 7, nữ hoàng ác mộng Ruminas Valentine. Ruminas là ma vương của tộc quỷ hấp huyết, dễ hiểu hơn thì các cậu hay gọi là ma cà rồng ấy anh em. Và cô cũng là một trong những ma vương số nhỏ nhất bộ truyện khi liên tục bị nerf. Trước đây Ruminas từng cai trị và quản lý cả một đất nước mang tên là Nightrose. Tuy nhiên vào một ngày không đẹp chơi, Vedora với bản tính trẻ trâu đã vô tình phá hủy cả quốc gia của cô. Điều này khiến Ruminas phải cất poster của Vedora và thề sẽ không bao giờ tha thứ cho anh chàng. Mãi cho đến khi Rimuru ra mặt hòa giải, mọi thứ mới dần trở nên ổn thỏa. Sau vụ thảm họa diệt quốc đó, Ruminas lập nên đế chế Thánh giáo Ruberius, mà đại diện nổi tiếng là giáo hội phương Tây, sống theo kiểu kẻ tổn thương lại muốn làm tổn thương người khác. Ruminas, một con quỷ nhưng lại lãnh đạo giáo hội tiêu diệt các con quỷ khác, thật buồn cười phải không nào? Tuy nhiên sau này vì chán nản với việc phải đấu đá, Ruminas đã đưa Roy Valentine lên làm ma vương bù nhìn, còn mình thì xuất hiện dưới danh nghĩa một người hầu gái. Thế nhưng đời vốn bất công nên cọng lông không bao giờ thẳng. Hết Vedora rồi tới Rimuru phá hủy đi những thành tựu cô dày công xây dựng. Về sức mạnh, Ruminas sở hữu kỹ năng tối thượng là dục vọng vương Asmodeus, mang đến khả năng ra lệnh cho sự sống và cái chết ở một mức độ nào đó. Với nó, ma vương này có thể hồi sinh người chết trong một khoảng thời gian nhất định, hay có thể khiến mục tiêu chuyển đổi từ người sống trở thành người chết. Dù khả năng bá đạo khi có thể can thiệp vào sự sống và cái chết, nhưng cô lại bị nerf khá nhiều trong bộ truyện và không thể hiện được sức mạnh của mình, thế nên đành ngậm ngùi ở vị trí thứ 7 nhé Ruminas. Vị trí thứ 6 là ác quỷ bạch kim Sepri Leon Cromwell. Leon là người duy nhất đứng trong hội đồng ma vương nhưng lại không thật sự là một ma vương. Về bản chất giống với Chiyue, anh ta cũng là một người được triệu hồi. Tuy nhiên trong lúc triệu hồi, Leon đã thất lạc người bạn thanh ma trúc mã Chloe. Vì vậy khi đến thế giới Slam, thay vì trở thành anh hùng, Leon đã lựa chọn con đường là một ma vương và điên cuồng tìm kiếm sức mạnh để mong một ngày nào đó có thể gặp lại Chloe và bảo vệ cho cô ấy. Con người không thể trở thành một ma vương, thế nên Leon đã tự xưng mình là ma vương, sau đó đi khắp nơi tìm hiểu về ma thuật và kiến thức, để rồi vô tình thâu nhận được số lượng lớn các thuộc hạ và có cho riêng mình một vùng lãnh thổ rộng lớn. Việc Leon trở thành ma vương đã khiến một ma vương khác là Kazarem tức giận và tìm tới anh ta thách đấu theo kiểu muốn dạy cho một bài học. Nhưng đời không như là mơ, Leon đã lật kèo và giết được Kazarem. Trên thực tế Leon vẫn là một anh hùng. Vì vậy sau khi anh ta giết chết một ma vương đã làm nở quả trứng anh hùng và sau đó trở thành một chân anh hùng. Tuy nhiên vì gái quên thân, anh không quan tâm tới danh hiệu chân anh hùng gì đó cho lắm, mà đã quyết định thay vị trí của Kazarem trở thành một ma vương nhằm tiếp cận được nhiều thông tin và sức mạnh hơn.
Các ma vương khác vì không biết Leon vốn dĩ là một anh hùng nên đã công nhận anh ta là một ma vương và sau đó là cho phép gia nhập hội đồng ma vương. Về sau từ chân anh hùng, Leon đã tiến hóa thành bán thân, một trong những dạng mạnh nhất mà nhân loại có thể tiến hóa thành. Tuy vậy bất chấp tất cả, Leon vẫn thích làm ma vương chứ không chịu làm kiếp con người. Ngoài khả năng phép thuật và các tinh linh lấy được từ chỗ Ramirez, Leon sở hữu kỹ năng tối thượng thuần khiết vương Metatron, cho phép anh ta lấy năng lượng tinh khiết nhất từ những nguồn năng lượng khác. Năng lượng tinh khiết đó sở hữu thuộc tính ánh sáng và chuyên dùng để thanh tẩy các ma vật. Bên cạnh đó, Leon còn có thể nhốt mục tiêu vào một cái giới mang thuộc tính thánh, sau đó từ từ hút ma lực của chúng. Đó là một kỹ năng rất đáng sợ, có thể khắc chế cứng một số lượng vô cùng lớn ma vật. Chưa dừng lại ở đó, với thánh hỏa kiếm trong tay, Leon cũng rất mạnh trong cận chiến. Một kẻ vừa có thể tấn công từ xa mạnh mẽ và cận chiến thì không ngán bố con thằng nào. Thế nên dù là một anh hùng nhưng sức mạnh của Leon đã giúp anh ta trở thành một ma vương thực thụ. Vị trí số 5, người cai trị giấc ngủ Dino. Dino là một trong những người ít nói nhất trong hội vì sở thích của anh chàng này chính là ngủ. Thật ra nguồn gốc của Dino khá là khủng khi anh ta vốn là một thiên thần và là tạo vật của Vedanava để thống lĩnh 13 Seraphim. Thiên thần là chủng loài không hề có bản ngã, họ chỉ có một mục đích duy nhất là quan sát và gìn giữ hòa bình cho con người. Tuy nhiên sau một thời gian sống tại mặt đất, Dino đã có được bản ngã cho riêng mình và trở thành một thiên thần sa ngã. Sau cái chết của Vedanava, Dino đã trở nên nổi giận và quyết định tiêu diệt thế giới. Từ đó anh ta đã trở thành một ma vương. Tuy vậy vẫn chưa có bằng chứng cụ thể nào nói lên việc Dino đã thu thập đủ linh hồn và trở thành một chân ma vương. Vì ngay sau khi tức giận với cái chết của Vedanava, anh ta đã phát hiện ra con gái của tinh vương long là Milim vẫn còn sống và quyết định sẽ bảo vệ cho cô bé. Với niềm tin là Vedanava sẽ trở lại vào một ngày đẹp trời nào đó, cũng như muốn bảo vệ cho Milim, Dino đã gia nhập hội đồng ma vương. Về sức mạnh, ma vương này sở hữu hai kỹ năng tối thượng là vua sa ngã Lucel và vua lười biếng Belphegor. Tiền thân của vua sa ngã Lucel chính là kỹ năng vua bầu trời Lucel do chính Vedanava trao cho Dino. Tuy nhiên sau cơn thịnh nộ bởi cái chết của Vedanava, vua bầu trời Lucel đã thoái hóa và kết hợp với hai kỹ năng tối thượng khác là vua kiêu ngạo Lucifer và vua phẫn nộ Staniel để tạo ra vua sa ngã Lucel. Dù vậy, chính Dino cũng thừa nhận rằng nó không mạnh bằng bản gốc của Guy và Milim. Còn kỹ năng vua lười biếng Belphegor được tiến hóa từ kỹ năng độc nhất lười biếng của Dino, được sinh ra từ chính tính cách lười biếng làm ít ngủ nhiều của anh ta. Với vua lười biếng Belphegor, Dino có thể tích trữ năng lượng của mình mỗi ngày để sử dụng nó trong các trận chiến. Ngoài ra, kỹ năng này còn cho phép Dino kiểm soát bất kỳ ai đã bị anh ta đánh bại để sau đó trở thành cấp dưới, cũng như có thể tước đi sức mạnh của cái đó. Dù là một tên ham ngủ, nhưng sức mạnh thực chất của Dino khá kinh ngạc và là một bậc thầy kiếm thuật đỉnh cao. Với hai thanh thần kiếm là Excalibur và Caliban, Dino tự tin có thể đấu kiếm với bất kỳ ma vương nào, dù thắng hay thua còn chưa biết được. Ngoài ra, bởi vì là một thiên thần sa ngã nên anh ta có thể sử dụng song song cả ma thuật và phép thuật thuộc tính thánh. Thế nên đừng vì danh hiệu vua ngủ Dino mà coi thường sức mạnh của thiên thần sa ngã này nhé. Vị trí thứ tư là cơn thịnh nộ của lục địa Darknil. Darknil là một người thuộc tộc khổng lồ, chủng tộc được sinh ra cùng lúc với chủng thiên thần và được giao cho trọng trách trở thành người gác cổng của thiên đàng. Sau khi trải qua nhiều cuộc chiến tranh, Darknil đã quyết định trở thành một ma vương để bảo vệ chủng tộc của mình. Vì là người khổng lồ nên Darknil sở hữu khả năng Magic Nullity. Bằng cách kích hoạt phong thổ ma thuật tuyệt đối, tất cả các đòn tấn công ma thuật sẽ tự động bị vô hiệu hóa. Cộng với cơ thể khổng lồ cao từ 2 đến 3 mét thì các đòn tấn công vật lý trước Darknil cũng không khả quan cho lắm, kháng ma thuật, chống chịu vật lý cực tốt. Chưa dừng lại ở đó, Darknil còn có thể chuyển sang trạng thái chiến thần Ashura. Càng tức giận, sức mạnh càng tăng lên, chiều cao cũng phát triển hơn, tối đa có thể lên tới 10 mét. Với chiến thần Ashura, Darknil được đánh giá là có thể phá hủy bất cứ thứ gì trên đại lục. Vì vậy, dù không sở hữu kỹ năng tối thượng nào như các ma vương khác, nhưng anh vẫn hiên ngang ngồi ở vị trí thứ tư mà không mấy ai dám hó hé gì. Vị trí thứ ba là kẻ hủy diệt Milim. Không phải ai xa lạ mà chính là cô gái với mái tóc hồng mà vương Milim, là con gái của tinh long vương Vedanava. Thật sự không quá bất ngờ khi cô thừa hưởng sức mạnh bá đạo từ cha mình với nguồn năng lượng vật chất Stardust và kỹ năng lò phản ứng ma tố, một kỹ năng tái tạo và mang lại ma tố bất tận cho Milim. Sau sự kiện cái chết của chú rồng cưng, Milim đã thảm sát hàng loạt quốc gia, trở thành chân ma vương và thức tỉnh kỹ năng vô phẫn nộ Staniel, một năng lực cho phép cô gia tăng sức mạnh từ cơn thịnh nộ. Càng chiến đấu, càng tức giận, sức mạnh của cô càng gia tăng và giới hạn của nó gần như là vô tận. Điểm yếu duy nhất của kỹ năng này là tiêu tốn một lượng ma tố liên tục. Tuy nhiên điều này trở nên vô nghĩa khi Milim sở hữu lò phản ứng ma tố. Vì vậy khi Milim trong trạng thái chiến đấu trước các đối thủ mạnh ngang tầm hoặc không mạnh hơn cô quá nhiều thì Milim gần như không thể bị hạ gục cho dù số lượng của họ có nhiều bao nhiêu. Thậm chí trong thảm họa năm xưa,
Cần phải có Ramirez phiên bản trưởng thành cùng với Guy mới ngăn chặn được Milim trong trạng thái phẫn nộ trong 7 ngày 7 đêm. Chính điều đó đã khiến tớ xếp cô nàng này ở vị trí thứ 3 trong danh sách. Vị trí số 2 chính là chúa tể bóng tối Guy Crimson. Là một trong những ma vương thượng cổ, Guy Crimson được coi là một trong những sinh vật mạnh nhất trên thế giới, thậm chí là ma vương mạnh nhất trước khi Rimuru xuất hiện. Ban đầu anh ta thuộc thất sắc thủy tổ, tập hợp 7 ác ma lâu đời và mạnh mẽ nhất. Khi được triệu hồi đến thế giới loài người, Guy nhận nhiệm vụ tàn sát các quốc gia đang gây chiến tranh và nhờ đó đặt đủ điều kiện để trở thành một chân ma vương. Vào cuối bộ truyện, Guy sở hữu sức mạnh lớn đến mức có thể đánh bại cả một chân long với thần vực sâu Noden. Kỹ năng được tiến hóa từ vua kiêu ngạo Lucifer, cho phép Guy có thể sao chép bất kỳ kỹ năng tối thượng nào khi nhìn thấy. Đặc biệt hơn là bản sao chép cũng có khả năng vận dụng được 100% sức mạnh của bản gốc. Tuy nhiên do giới hạn cơ thể của mỗi cá nhân và điều kiện thể chất nhất định nên Guy chưa tận dụng được kỹ năng nào 100% cả. Như việc Guy đã sao chép thành công vô phẫn nộ Stanael từ Milim, kỹ năng cho phép gia tăng sức mạnh theo cơn giận. Tuy nhiên vì nó đốt quá nhiều ma tố nên anh ta thường chỉ sử dụng được 40% sức mạnh. Hai kỹ năng thứ hai được sao chép là vô thần khiết Metatron của Leon Cromwell, năng lực cho phép lấy năng lượng tinh khiết nhất có thể từ bất cứ thứ gì. Và người sở hữu còn có thể sử dụng ma thuật ánh sáng cùng ma thuật thánh, thứ sức mạnh được dùng để thanh tẩy các ác ma. Và Guy cũng không thể khai thác tuyệt đối như Leon được. Tuy vậy, việc sở hữu nhiều kỹ năng tối thượng cùng lúc, cộng thêm việc có kinh nghiệm chinh chiến dày dặn và cầm trên tay thanh thần kiếm được rèn từ lõi ngôi sao, khiến Guy trở thành kẻ mạnh thứ hai trong các ma vương, một mối nguy hiểm mà bất kỳ ai cũng phải ngại ngần khi đối đầu. Vị trí số 1 chính là hỗn thế ma vương Rimuru Tempest. Và cuối cùng, người đứng đầu trong danh sách này không ai khác chính là chủ tịch Rimuru. Bắt đầu từ một con slime nhỏ bé với vài skill bá đạo như phàm ăn hay đại hiển triết, đến cuối bộ truyện Rimuru là tồn tại độc nhất khi vừa tiến hóa thành Demon Slime, vừa thức tỉnh long chủng. Lúc này Rimuru sở hữu nguồn năng lượng vô tận, khả năng xuyên thời không cùng hàng loạt skill không thể bá đạo hơn như thần hư không Azathoth, cho phép Rimuru điều khiển không gian và thời gian, sống ở nơi tận cùng của thời gian, đi xuyên qua các thế giới hay trục thời gian vân vân, hay đơn giản là quăng đối thủ đến nơi tận cùng của thời không, nơi khởi nguồn của vũ trụ. Hay kỹ năng chúa tể thu hoạch Súp Nigurat, tiến hóa từ phàm ăn, cho phép Rimuru hấp thụ triệt để bất cứ thứ gì, hoặc với cặp kỹ năng chúa sáng tạo Ahura Mazda và thông tinh vương Akashic Records, Rimuru có thể tạo ra bất cứ thứ gì mình mong muốn, cùng hàng trăm ma thuật hay kỹ năng khác. Ngoài ra, kỹ năng lò phản ứng ma tố cũng mang đến cho Rimuru một lượng ma tố vô tận cho dù xài một đống kỹ năng cấp cao. Sau này, kỹ năng đại hiền triết của Rimuru cũng đã tiến hóa trở thành thần chí hoạch Xeo, được xem như là một thực thể chứ không chỉ là một kỹ năng đơn thuần nữa. Ngoài ra, giống như tình vương long Vedanava, Rimuru có thể sử dụng năng lượng hư không Nihility, một nguồn năng lượng bất tận và mạnh hơn rất nhiều so với ma tố. Túm cái váy lại, Rimuru đã trở thành một thực thể mạnh mẽ và bất bại của thế giới Slime. Vừa rồi chúng ta đã cùng nhau tìm hiểu về bát tinh ma vương Octagram trong thế giới Slime Dataken. Hy vọng những thông tin vừa rồi sẽ giúp anh em hiểu thêm về series này. Còn bây giờ xin cảm ơn anh em đã lắng nghe. Xin chào và hẹn gặp lại anh em trong những video sau của Anime Wiki.